Chữ gì đây? Chữ đờ lớn. Chữ đờ lớn. Chữ gì đây? Chữ đờ nhỏ. Chữ đờ nhỏ. Chữ gì đây? Chữ E lớn. Chữ E lớn. Chữ gì đây? Chữ E nhỏ. Chữ E nhỏ. Chữ gì đây? Chữ E lớn. Chữ E lớn. Chữ gì đây? Chữ E nhỏ. Chữ E nhỏ.